Tôi từng nghĩ điều đau nhất là không biết đâu là con đường đúng. Nhưng rồi tôi nhận ra, điều đau hơn nhiều là biết rất rõ con đường đúng, nhưng vẫn có những ngày bước chân mình đi lệch khỏi nó. Nếu bạn cũng từng tự hứa với chính mình rất nhiều lần rằng từ ngày mai sẽ sống tốt hơn, tỉnh táo hơn, yêu thương hơn, nhưng rồi vẫn lặp lại những điều mình muốn từ bỏ, thì có lẽ trong vài phút tới, bạn sẽ hiểu vì sao. Và có lẽ bạn cũng sẽ hiểu rằng, để đi đúng hướng, thứ chúng ta thiếu không phải là kiến thức, mà là sự thành thật và thiện lương với chính mình. Tôi ngồi một mình trong chòi lá quen thuộc. Trên bàn là ly cà phê đã nguội. Chiếc laptop vẫn mở. Bản thảo vừa viết xong nằm trước mặt. Ngoài kia, vài con chim đang truyền cành. Một con đứng trên mép hồ cá coi, cúi đầu nhìn mặt nước. Mọi thứ đều rất yên. Yên đến mức tôi nghe được tiếng hoa cau rơi xuống nền gạch. Tôi đọc lại những gì mình vừa viết. Những dòng chữ nói về yêu thương, về cuộc sống tỉnh thức, về cách con người sống tử tế, và về mỗi người nên tự thân vận động. Từng câu đều rất rõ ràng, rất mạch lạc và rất đúng. Nhưng không hiểu sao, tôi không thấy nhẹ nhõm hoàn toàn. Tôi đâu đó có một cảm giác lạ. Giống như người vừa đặt xuống một vật nặng. Nhưng cánh tay của mình vẫn còn mỏi. Tôi nhìn ra khu vườn bên ngoài. Rồi bất chợt tự hỏi. Nếu những điều này đúng như vậy, thì tại sao chính mình vẫn còn giằng xé trong đầu của mình? Tôi nhận ra một điều khiến mình khó chịu. Tôi rất thích viết về những điều đúng, nhưng đôi khi, tôi thích viết về nó hơn là sống với nó. Câu nói ấy xuất hiện rất nhanh, và rồi làm tôi ngồi lặng đi, bởi vì nó chạm đúng chỗ đau nhất. Vì tôi biết thế nào là sống chậm, nhưng có những ngày tâm tôi vẫn hấp tấp. Tôi biết thế nào là buông bỏ, nhưng có những lúc tôi vẫn cố giữ những thứ không cần giữ. Tôi biết thế nào là yêu thương, nhưng đôi khi tôi vẫn muốn người khác phải hiểu mình trước. Tôi viết rất nhiều, nhưng viết và sống được là hai chuyện khác nhau. Tại sao biết đi đúng đường, nhưng ta vẫn bước chệch? Tôi nghĩ tôi phải tự trả lời được 4 nguyên nhân chính như sau. Một là, tôi đang tự thân vận động hay đang chờ điều kiện hoàn hảo. Tôi từng nghĩ, khi nào công việc ổn định hơn, khi nào mình rảnh hơn, khi nào tâm trạng của mình tốt hơn, và khi mọi thứ được thuận lợi hơn, mình sẽ chăm chỉ học pháp và luyện công. Nhưng rồi nhiều năm trôi qua, những điều kiện hoàn hảo ấy chưa bao giờ xuất hiện, và tôi bắt đầu nhìn lại chính mình, hướng nội rằng tại sao mình lại chờ điều kiện hoàn hảo. Một con chim ngoài vườn không đợi bầu trời hoàn hảo mới hót, cây cau không đợi người khen mới trổ bông, hoa sen trong bồn không đợi ai ngắm mới nở. Mọi thứ vẫn đang sống như nó sống, nó vẫn đang lớn lên, và vẫn làm điều chúng cần làm. Chỉ có con người là rất giỏi tìm lý do để trì hoãn, và tôi đã cũng từng như thế. Tôi gọi đó là chờ thời điểm thích hợp, chờ điều kiện thuận lợi. Nhưng sâu bên trong, có khi đó chỉ là một cách lịch sự để trì hoãn trách nhiệm với chính mình. Những việc nên làm như học pháp và luyện công mỗi ngày. Đôi khi, tôi cũng cần thời gian và điều kiện hoàn hảo mới làm. Như vậy có đúng không? Hai là, tôi đang tỉnh thức hay đang tự thuyết phục mình? Đây mới là điều đáng sợ trong tôi. Có những sai lầm đôi khi ta rất dễ nhận ra. Nhưng có những sai lầm nó mặc chiếc áo của sự đúng đắn. Tôi từng ngồi hàng giờ để phân tích một vấn đề. Tôi cũng từng thuyết phục bản thân rằng mình đang nhìn nhận rất khách quan. Nhưng rồi khi nhìn sâu hơn, tôi phát hiện ra mình không tìm kiếm sự thật. Mình đang tìm kiếm bằng chứng để bảo vệ cái tôi của mình. Có sự khác biệt ấy là rất nhỏ, nhưng hậu quả rất lớn. Tôi bắt đầu hiểu vì sao có những người quá nhiều tác động lại càng khó thay đổi.
bởi vì họ có quá nhiều lý lẽ để bảo vệ những gì họ muốn tin. Và tôi cũng không ngoại lệ đó. Có những ngày điều tôi cần không phải là suy nghĩ thêm, mà là thành thật thêm trong mỗi giây phút hiện tại của mình. Luôn để chủ nguyên thần cùng với thân thể mình trong mỗi phút mỗi giây. Ba là, tôi muốn yêu thương thật sự hay muốn được công nhận? Câu hỏi này khiến tôi mất nhiều thời gian nhất, bởi vì nó động chạm tới những điều rất kín đáo. Tôi làm điều tốt, nhưng có thật là hoàn toàn vì điều tốt không? Tôi giúp người khác, nhưng có thật là không mong điều gì đáp lại không? Tôi chia sẻ những điều tích cực, nhưng có thật là không mong được ghi nhận không? Tôi không dám trả lời ngay những câu hỏi của mình. Tôi chỉ ngồi nhìn khu vườn bên ngoài, nhìn đàn chim đang chăm sóc nhau và đang ăn, nhìn con chó đang nằm yên bình trong nhà. Chúng sống rất tự nhiên, không cần ai công nhận, không cần ai khen ngợi, không cần ai biết đến. Tự nhiên tôi thấy mình nhỏ lại, và cũng thấy mình thật hơn. Có lẽ ta yêu thương thật sự là khi ta vẫn làm điều đúng dù không ai nhìn thấy. Có phải vậy không? Và câu hỏi thứ tư tôi phải trả lời là: vì sao tôi biết con đường sáng mà vẫn đi vào bóng tối? Điều này từng làm tôi khó hiểu một thời gian dài. Cho đến một ngày tôi nhớ lại lời cha mình đã nói rằng: cha thả con ra biển lớn, con tự bơi. Ngày còn trẻ, tôi nghe câu đó như một lời giao trách nhiệm. Nhưng càng lớn, tôi càng hiểu sâu hơn. Không ai sống thay mình được. Không ai tu dưỡng thay mình được. Không ai thức tỉnh thay mình được. Cũng không ai chịu hậu quả thay mình được. Biết đường sáng không có nghĩa là sẽ tự động đi trên con đường sáng. Bởi mỗi ngày đều phải lựa chọn. Mỗi ngày đều phải bước. Mỗi ngày đều phải tự bơi. Và chính điều đó mới là phần khó nhất. Trong tu luyện, điều này cũng đúng, có phải vậy không? Tu luyện là tự thân mỗi người, không ai ép ai. Tu hay không là tự ở bản thân mỗi chúng ta. Có đúng vậy không? Tôi nhớ đến một hình ảnh. Khi một người đi đêm trong rừng, nhiều khi không có trăng soi sáng, nhiều khi không có đèn, nhiều khi không nhìn thấy con đường phía trước. Nếu lúc đó họ chạy thật nhanh, rất có thể họ sẽ rơi xuống vực. Nhưng nếu ta bước chậm và chắc mỗi bước đi, không ngừng dò dẫm từng bước, thì vẫn đi được. Và khi đó tôi chợt hiểu rằng, bấy lâu nay tôi luôn muốn mình phải thay đổi thật nhanh. Tôi phải tiến bộ thật nhanh, phải hoàn hảo thật nhanh. Và khi không làm được, tôi thất vọng. Tôi trách chính mình. Tôi quay trở lại nghi ngờ mình. Nhưng có lẽ, con đường đúng không yêu cầu tôi hoàn hảo. Nó chỉ yêu cầu tôi đừng bỏ cuộc. Một bước chân nhỏ vẫn là một bước chân. Một lần tỉnh táo vẫn là một lần tỉnh táo. Một lần thắng được chính mình vẫn là một chiến thắng. Cho dù những điều đó là rất nhỏ. Tôi nghĩ rất nhiều người trong chúng ta đang sống giữa mâu thuẫn giống nhau. Chúng ta biết thức khuya có hại, nhưng vẫn thức. Ta biết nóng giận không giải quyết được gì, nhưng vẫn nóng giận. Ta biết yêu thương là quan trọng, nhưng vẫn để cái tôi chen vào. Biết buông bỏ sẽ nhẹ lòng, nhưng vẫn ôm lấy những điều làm mình mệt mỏi. Có lẽ vì chúng ta đều là con người. Không ai trưởng thành chỉ bằng một lần nhận ra. Không ai thay đổi chỉ bằng một bài học, và không ai bước ra ánh sáng chỉ bằng một ý nghĩ đẹp. Tất cả đều là một quá trình nuôi dưỡng tâm thiện lương của mình. Và tất cả đều cần thời gian để tiếp nhận những vấn đề mới. Bạn có nghĩ vậy không? Mặt hồ coi đã yên lặng. Ánh nắng cuối ngày nằm trên mặt nước. Con chim lúc sáng đã bay đi đâu đó. Tôi đóng laptop lại. Không phải vì đã tìm ra tất cả câu trả lời, mà vì cuối cùng tôi cũng chấp nhận một điều. Tôi không cần trở thành một người hoàn hảo. Tôi chỉ cần tiếp tục bước.
Mỗi ngày một chút, tỉnh táo hơn hôm qua một chút, thiện lương hơn hôm qua một chút, thành thật hơn hôm qua một chút. Chỉ vậy thôi. Và có lẽ, đó mới là ý nghĩa thật sự của việc tự thân vận động. Không phải ép mình đi thật nhanh, mà là không giao cuộc đời mình cho hoàn cảnh bên ngoài. Con đường sáng không khó tìm. Có khi nó đang ở trước cổng nhà mình. Điều khó là mỗi ngày vẫn chọn bước trên con đường ấy. Và trưởng thành không phải là không bao giờ đi lệch hướng, mà là khi nhận ra mình lệch con đường, ta sẽ lặng lẽ quay lại. Hiện tại trong cuộc sống của bạn, điều gì là con đường đúng mà bạn đã biết từ lâu, nhưng vẫn đang loay hoay chưa bước tới được? Bạn có thể chia sẻ ở phần bình luận của video này. Biết đâu, câu chuyện của bạn sẽ giúp chính tôi và những người khác có thêm một chút can đảm để tiếp tục bước đi trên con đường của mình. Cảm ơn bạn đã xem video. Hẹn gặp bạn trong các video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.